có một đường máu phổi. On va parler d'anatomie, d'hémoptysie, d'origine de l'hémoptysie, quelle est la démarche diagnostique pré-thérapeutique dans l'hémoptysie, la place notamment de l'enjeu scalaire, et la prise en charge thérapeutique. Tức là chúng ta sẽ nói về một chút về giải phẫu, về cái xuất huyết, định nghĩa cũng như là đánh giá cái mức độ nặng, rồi cái nguồn gốc của xuất huyết, hoặc là cái chẩn đoán, cái định hướng chẩn đoán cũng như trước là điều trị và cái thái độ xử lý. Donc en fait, dans le poumon, il y a une circulation pulmonaire, artère pulmonaire, veine pulmonaire qui est fonctionnelle, et une circulation bronchique qui est nourricière pour les bronches. Và như vậy thì về giải phẫu mà chúng ta lưu ý ở trong chỗ phổi chúng ta có hai hệ thống tưới cấp máu, hệ thống của động mạch phổi là hệ thống chức năng để quá trình trao đổi khí, còn hệ thống thứ hai là hệ thống của động mạch phế quản là nuôi dưỡng. Alors les artères bronchiques, elles naissent directement de l'aorte thoracique en regard de T5, T6. Động mạch phế quản thì xuất phát từ động mạch chủ ngực và nó tương ứng ở mức 5 đến 6. Dans une zone qui se projette entre la terminaison de la trachée, le bouton aortique et le milieu de la bronche principale gauche. Và nó tưới máu đến ở cái tức là nó tưới máu đến những cái vị trí tận cùng của cái khí phế quản. Typique en règle, il existe une artère bronchique droite et deux artères bronchiques gauches, mais il y a beaucoup de variations. Trong thực tế thì chúng ta có là có cái nguyên tắc đó là có cái một động mạch phế quản bên phải và hai động mạch phế quản bên trái. Tuy nhiên là trên về mặt giải phẫu nó có rất là nhiều biến thể. Notamment, on retrouve des troncs communs. Et le plus constant, le plus classique, c'est le tronc commun intercosto-bronchique droit, qui donne la troisième artère intercostale postérieure, et on le voit en angiographie dans 80% des cas. En fait, l'artère bronchique droite naît de l'artère bronchique supérieure. Ou l'artère, pardon, bronchique droite naît de l'artère bronchique supérieure gauche. C'est un petit peu compliqué, mais il va y avoir des schémas juste après, ça va être plus simple. Tức là trong cái số mà các cái biến thể giải phẫu rất là nhiều này á, thì các chị hay gặp nhất là cái thân chung của cái động mạch phế quản và động mạch liên xương ở bên phải, là nó xuất phát từ cái động mạch liên xương thứ ba ở bên phải sau, và những cái biến thể giải phẫu này là gặp đến 80% trường hợp trên cái hình ảnh của trục mạch, và có nhiều khi là cái động mạch phế quản phổi phải á, là nó xuất phát từ cái động mạch phế quản trên của trái. En fait, ces troncs vasculaires donnent naissance à des branches de division qui naissent à des niveaux variables au niveau de la horte. On a 4 grands types. Tronc broncho-intercostal droit, donc ça donne une artère bronchique et une artère intercostale droite. Un tronc bronchique commun droit-gauche, parfois. Ou on peut avoir un tronc bronchique qui donne que l'artère bronchique droite, ou bronchique gauche. C'est les 4 types d'artères bronchiques qu'on peut avoir. Như vậy chúng ta sẽ có 4 cái nhóm lớn của cái về mạch giải phẫu này, tức là thân của động mạch phế quản liên xương phải, thân của động mạch phế quản chung bên phải và trái, và đây là thân chung động mạch phế quản phổi phải và trái, và thân của động mạch phế quản phổi phải và phế quản trái. Tức là cái đây là thân là hai trường hợp, ở đây chúng ta có 4 nhóm chính. Le plus fréquent, dans 27 à 41% des cas, c'est à droite, on a un tronc broncho-intercostal droit qui donne toutes les artères bronchiques droites. Et à gauche, on a 2 troncs bronchiques gauche isolés. Ça, c'est le plus fréquent. Tức là cái thể giải phẫu mà các chị hay gặp nhất á, là mình có thể là thân chung của cái thằng phế quản bên phải cộng với liên xương là một thân chung, là nó sẽ chia ra các cái nhánh của phế quản bên phải và các cái nhánh của liên xương riêng, còn bên trái là hai thằng động mạch phế quản riêng. Như vậy là cái thể đó là thể hay gặp nhất, chiếm đến 27 đến 41%.
Alors, quelle que soit cette disposition, on a un tronc broncho-intercostal droit qui est présent chez plus de 75% des patients. Và cái thể và thân chung của động mạch phế quản phải cộng với liên xương á, là nó chiếm đến 75% các bệnh nhân. Et pourquoi c'est important à connaître? C'est qu'en fait, on a un rameau spinal, un rameau médulaire pour la moelle épinière antérieure médian qui peut éventuellement naître des intercostales, des artères intercostales naissant de ce tronc broncho-intercostal droit. Donc il faut absolument le repérer. Và chúng ta bắt buộc phải nắm được cái giải phẫu này, bởi vì đây là từ cái thân chung của động mạch phế quản liên xương này thì nó sẽ cho ra các cái nhánh bằng lưới của động mạch cột sống trước và giữa. Chính vì vậy chúng ta phải nắm rất là vững giải phẫu. Donc voilà la disposition la plus fréquente, un tronc broncho-intercostal droit et deux troncs bronchiques gauche. Ça c'est le plus fréquent. Mais on a beaucoup de variations, beaucoup de variantes. Ça c'est 40% des cas. Đây các anh chị thấy có 4 cái thể chính như cô vừa trình bày. Tuy nhiên cái thể hay gặp nhất chỉ đến 40,6% trường hợp. Đó là cái thân chung vừa xuất phát từ T5 T6 á, thân chung vừa là động mạch phế quản và vừa là liên xương. Và bên này là hai cái nhánh riêng của phế quản bên trái. Classiquement, ces artères naissent au niveau de T5 T6. Dans 30% des cas, on peut avoir des anastomoses entre la droite et la gauche. Et elles sont anormales si elles font plus de 2 mm de diamètre. Và đối với động mạch phế quản thì các anh chị thấy là sẽ có 30% trường hợp nó có con thống nối giữa động mạch phế quản bên phải và bên trái. Nó sẽ bất thường khi khẩu tuyến của nó lớn hơn 2 mm. Voilà un autre schéma, mais c'est exactement la même chose. Alors, la naissance, ça c'est la naissance. Je vous ai parlé pour l'instant de la naissance typique, classique. Mais on peut avoir des naissances atypiques, soit au niveau de l'aorte, mais au-dessus ou en dessous du niveau classique, ou complètement ectopiques. Elles peuvent naître des artères sous-clavières, des branches intercostales, des artères thoraciques internes, des artères diaphragmatiques, des troncs thyrocervicaux, des carotides communes aussi, ou des artères péricardiques coronaire, notamment la coronaire droite. Và cái thể mà cô vừa giới thiệu lúc này trong 4 thể là các anh chị thấy đó là cái thể mà phân bố gọi là điển hình, tức là mặc dù nó có những thể giải phẫu nhưng mà vị trí xuất phát nó điển hình. Ngoài ra chúng ta có cái vị trí xuất phát nó không điển hình, ví dụ như nó có thể xuất phát xích lên phía trên một xí hoặc xích xuống phía dưới một xí. Cái vị trí mà nó thường xuất phát thì đó là gọi là không điển hình. Ngoài ra chúng ta còn có cái phân bố cái sự xuất phát của các cái động mạch phế quản gọi là lạc chỗ hoàn toàn, tức là nó xuất phát có thể từ nhánh của động mạch phía đòn, hoặc là động mạch liên xương, hoặc là từ nhánh của động mạch ngực trong, hoặc là nhánh của động mạch dưới hoành nó phát triển ngược lên, hoặc là thân của cái cổ ngực, hoặc là của động mạch cảnh chung, rồi cũng có thể là nhánh của động mạch